xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Unikitty Amber. Hôm nay chúng mình sẽ qua một cái video, đó chính là gì ta, khám phá cái shop của mình. Ok, bắt đầu thôi, let's go. Đây một chai kẹo sữa tôi đang làm đó. Rồi bây giờ mình sẽ quay sau nha. Đây là cái chữ Unikitty Amber. Đó là cái background đấy, cái background sau đó. Đây, background sau cái ghế tôi ngồi. Đây là cái bàn tôi làm việc, có rất là nhiều. Đây là quyển sổ nè. Rồi tôi chuẩn bị hai cái bịch này để gói đi giao hàng, còn có 3 ngày nữa. Rồi bây giờ mình sẽ quay cái này. Bây giờ sẽ quay cái bàn đi, quay cái bàn trước. Đây là một bịch product này, chưa có pha luôn. Bịch kim tiến tôi chuẩn bị gói một cái kính này. Cái kính này làm tôi bị đứt tay á. Đây cái tấm kính này. Đó. Đây sau cái bàn tôi định bỏ thêm cái màu hồng luôn, thôi mà kệ nó luôn. Mà tôi định màu bỏ cái gì đâu á, mà không có gì bỏ, thôi cũng bỏ luôn. Đây là cái tôi rồi. Bây giờ mình sẽ búng một cái là thay cái background nha. Trời ơi, tôi búng một cái để mà lấy cái đờ thôi, không ngờ nó đổi vị trí. Chắc cái bao này nó không có đổi, chứ cái ví nó không có đổi. Đây, nó đổi luôn, nó nằm trên cái background. Hai bịch này không thay đổi, chốt nó thay đổi chắc rồi. Rồi đây là cái mà đây là việc của tôi, background. Rồi xong hai chỗ qua đây là nơi tôi hay ngồi và tôi gói hàng. Đường người ta ngồi để gói hàng, cho nên mình cũng ngồi gói hàng. Đây là cái hộp không có liên quan đó, cái hộp không có liên quan. Đây cái hộp đầy đủ hết, tiện nghi luôn. Và hồi tôi sẽ nói cái phần sau. Rồi cái chỗ tôi ngồi đó, trời ơi, cái bịch kẹo sữa nó búng xuống đây luôn. Hai cái chai không mới bán đổ product vô, sau đó nó bán chiếc cái hộp rồi người ta đưa. Rồi hết hai chai luôn. Swishy thì nằm chung cái thùng thôi. Tôi bỏ cái bì này vô lên. Đây là cái thư để tôi bỏ cái quà hoặc là cạc gì đó. Có một cái chú gà kia. Đây là cái thùng quà, bạn nào mua thì sẽ có. Đây, bạn nào mua trên shop thì ở kia có. Một bạn có thể là nhận cái hồng này, hoặc là cái vị trắng này. Ở đây là cái cạc này, cái bịch kẹt nó rất là mỏng. Và bạn nào mua thì mua hàng mà mua slime thì bỏ chai HB được luôn. Đây cái chai HB rồi đây. Đây, tôi bỏ lấy chai màu ấy, nó ra màu luôn. Nhưng mà cũng xinh, các bạn khỏi bỏ màu. Dễ mà. Một cây viết tôi bỏ đây luôn chị rồi. Còn chân gì nữa. Đây cái màu 20
màu gì á tôi không biết, có một cái cọ và một màu. Tôi mới vẽ xong nó bài nhầy vậy đó. Vẽ lên đây nè, đó, vẽ lên đây, nó ra ngầm loại vậy đó, rất là xinh. Và cái này tôi cũng để dành để xoan luôn, để làm xoan. Và đây là cái bấm chuông. Bấm nó không có ra gì hết luôn. Nói chung là cái này để bỏ cái điện thoại. Đây, bỏ cái này. Đâu rồi. À, đây này. Để bỏ cái này, sau đó bỏ vào đây. Cái này là bỏ cái điện thoại, bỏ cái điện thoại vô. Đó. Xong, ai gọi là alo. Bây giờ tôi không bỏ đây. Cái này nó dướng cái này. Ở đây là cái ổ điện của tôi. What? Đây là cái cục dự phòng. Tối thì tôi thường đem sạc thôi. Nó còn có bạc. Và đây là cái dây nè, dây sạc của tôi đó. Còn đây là phần chính. Tôi ra đây. Trời ơi, cái cổng quá to, cái cổng nó quá to. Cái này là mẹ tôi không có làm gì ấy, cho nên tôi bỏ sách vào này luôn. Cái mở với nhà tôi nó hơi bất trật tự. Đây, tôi sẽ thông qua cái shop của tôi, sẽ đi nhẹ nhẹ, lướt qua nhẹ nhẹ. Ui, bộ ba kìa, keo sữa. Trời ơi, người ta đây kêu đi giao 3 bịch, bây giờ lấy có 1 bịch rồi, khỏi giao. Đèn shop nãy mới đứng đó, chuyển qua đây luôn. Thôi mà cứ kệ, thì đây là ở trống mà. Thôi để cho nó đầy. Ui quên giới thiệu Swishy ở trong đây. Mới còn chỗ nào nữa. Ok, hết rồi. Cảm ơn các bạn đã... À quên, đây, nơi tôi bỏ bì. Nó nói chung là đây là cái toàn cảnh đây. Toàn cảnh đây. Ở trên kìa, ở dưới nè. Đây, cái này nó hơi bực bội.